chọn start up vào đêm khuya và tham vấn với chỉ huy mẹ Bran ạ. Tham vấn. Well met, sir. Fancy a gander? Fine wares all. Đồ ngon à? The best tales come from travel. Lâu vào từ cửa sau ạ, bảo ra thật. Ê, cửa sau có đồ. It is generally used as a material. Okay. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. Trời mưa. Con lựa lao vậy. FPS này. What are you up to? The other day, I chanced to see a most resplendent... Now, that's not so strange. But guess who I saw riding in it? Poor little Daff, and rightly so. As it turned out to be a young boy. Gave me a right shock, let me tell you. What their faces may match, but the lives they lead are as different as night and day. This might be worth a read. Let's have a look then. Say, have you been to Hart? 'Tis a quaint little village down by the sea. Well, if you do visit, you might want to give the old man who lived... I hear he sets out to sea on his boat, day after day. As if that wasn't queer enough, he's apt to talk your ear off. I cannot fathom his obsession. I suppose losing... This looks as... I've heard there's a means to tell if someone who claims to be arisen is in fact the real thing. See, there's an oracle up in the palace, whose power... There's only one arisen in the world, so no matter how many pretend... Although, come to think of it, is that really... We found a chest. Let us examine what it has to offer. I've lightened my pack a bit, so I shan't fall behind. Sir, fancy a gander? Fine wares all. Always another errand to see. Welcome to the Star Drop Inn. We serve all manner of fine ales here. Shall I pour you a cup to start you off? Sit back, relax, and enjoy the finest brews in all of... Your Majesty, your time in 'tis not a matter for prying ears. Pray. Well met, sir. Fancy a gander? Fine wares all. As I informed you when last we spoke, the palace is... Should Deesa denounce your Majesty as a false arisen. Yet if we are to prove your identity, I believe there is no occasion more suitable than the coronation. It was delayed so that the sovereign, that is, the false arisen, could convalesce in the palace. The central players in the court ought all be in attendance. None would be able to deny that you are the true arisen then. There is a problem. Only select members of the nobility and citizens. If your Majesty is to be counted among them, you will need to attend to a number of tasks. Pray, the citizenry have called upon my soldiers to cull monsters that plague the land. What say you? Might I ask for your call? I thank you, your Majesty. The first is Trevo Mine, to the northwest. We've had reports of goblins swarming in great numbers. Next is Half Village, west of Burnworth. I believe soldiers have already been dispatched. Finally, there is a call for someone to locate a group of soldiers tasked with delivering freight.
There is no shortage of beasts that need culling in this world. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your Majesty's claim, as you will need to infiltrate the palace to gather evidence of Deez's misdeeds. I hesitate to ask something so dangerous of you. Yet I have attempted to do the same through my own channels afore now. Though I have yet to uncover so much. Would that I could undertake the task myself. But my station prohibits. What say you, your Majesty? I shall ensure that the door to the Queen Regent's office is open between midnight and dawn. Pray use that time. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen of all those who serve the Queen Regent. There is but one. I refer to Waldar. Many a time as Deeza demanded Waldar amend the Code of Vermont, and many a time as the magistrate refused her, for he is loyal to none but the spirit of the law. Our laws dictate that your Majesty is thus. As the staunchest supporter of the law, what say you? Might you be willing to aid me in I prepared a means for you to enter the palace dungeons? Pray, this mission demands the utmost secrecy. Prithee be cautious. Should you be discovered, I will be unable to lend up. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen. Do not forget that we work to serve the... Do what? Bro, Aught you need of me? no. I need your girl. So, have I seen you around? Maybe. Dare I presume I've caught your eye? What a bizarre village that was. I'm still... Hail, friend. Have you a spare moment? Yeah. I've an eye for people, and my instincts tell me I'm in a bit of a quandary, you see. I'm to be gone for a week, with no one slated to mind the house. Fear not, I only ask your name to list as a tenant. You needn't bother yourself with the cleaning, and I'd be much obliged if you'd simply consider my home a waypoint. Sound appealing? Then come on by and have a look-see. I've taken... Yeah, sure. Trevor Mine is but a stone's throw from here. Follow me. I will guide you to the location. Are you trying to provoke me? I've just recalled a little tidbit I heard from the locals. Regarding the Vermundian military, yes? Indeed. Tell us there's been a shift in the chain of command. Over here, if you would. I'll take the knife once you're the desperate. Get it. Undead! Fire will prove effective against this foe. Well done, Master. What to do? What am I supposed to do? Now there's a hassle I could do without. Over here, if you please.
letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say. Well, we may not die if you well aim straight. Right where it hurts. Yours will next time. No less hurt. Quickly, Arisen. You must regain your footing. Seems we have enraged on. Why do you not use their rage to our advantage? Understood. I've grabbed hold of the beast. Now seek its weakest point. Splendid. We'll want to hold the high ground with fighting on any point. Can't have our foes using it against us. Risen, to me. I shall heal you. Wait a moment. Over here, if you would. Ông chỉ dẫn tôi mẹ đi tới cái quái gì vậy? Chạy bay ra khỏi chỗ này luôn rồi. Hay cái đấy á, ông chỉ dẫn tôi ạ. Đi. It's our goblin! Have no means of calculating our enemy's weakness. Quick! Down! Không bị cháy ha. The flames! I've a knack for combining materials that I hope you'll find useful. I'll craft aught I can using what's in my pack. Capcom level 1, level 17. Ok, chuyên gia vận chuyển kết hợp vật liệu.
Xe thì ngon đấy nhưng mà chuyên gia vận chuyển. Let me get that. Should your pack grow over full, have no fear. I'll lighten your load by spreading it out among us pawns. Xem chi tiết về tôi. 36 không ngon lắm. Như vậy. Mà nhìn trông cool ấy. I've a knack for gathering items and am ever on the hunt for new finds. I'll Pray, follow me. Would you care to behold a forgotten riftstone as yet undiscovered in this world? Then Very well. I shall lend you my aid. You do seem to be in need. Ngon kìa. Furthermore, oft do we call on you to carry the burdens we cannot. I must thank you. Your toil keeps me light on my feet. Oh, pay me no mind. 'Tis one of a servant's many privileges to be entrusted with such articles of value. Ủa? Anh đùa tôi à? Từ đó, tạm dừng nha. Xem nào. Ồ, được. Priority is to rouse those slaves. Ăn lửa phát gần heo. Tanh cơ được heo. Đây đúng không? Đây đây. Over here, if you please. Đây. We have arrived. Arrive đúng không? Forgive me, but I cannot guide you from here. Okay. Thế à? like you weren't expecting mercy. Mercy. Oh, đây rồi. Here we go again. Fight. To arms. I'm well aware of the particulars.
all to keep watch. What can threaten us if we want? Your precision does you credit. Trường kiếm. Phần mới mẹ cả trường kiếm này. Thế bỏ mẹ là không dùng được nhỉ? Đưa cho đủ, ai cũng bị nặng hết rồi. Quên là không đút vào ông ấy trong cái nhà. Thế. Nào ở đây. Oi, you there! If you're fit to fight, give us a hand. Right, lend us your aid. We're in your debt. Get at the goblin! Brave of you to aid us when you're no... Brave of you to aid us when you're no so... You've a strong arm. 'Twas a simple patrol mission, till we walked into their ambush. I don't know where we'd be if you hadn't come along. You've a strong arm. 'Twas a simple patrol mission. I don't know where we'd be if you hadn't... Nasty creatures, aren't they? Đâu đây? Ông ấy chỉ dẫn. Đâu? Dẫn đường đi. Ông nào không biết đường không vậy? Đâu đây? Perhaps this will seem of little consequence, but some masters rearrange their party at the drop of a hat. One such arisen dismissed me after only half a day of service. Words worth hearing. Lối ra nhỉ? Chứ mình còn chưa đi hết cái này. Ông bạn dẫn tôi đâu này? Ông bạn dẫn tôi mẹ đến điểm tiếp theo. Rồi ạ. Ôi thôi. Ông bạn dẫn tôi điểm tiếp theo mẹ. Sao lại thấy toàn
đi ngược ra trong khi mà chưa khám phá hết chỗ này à? Thành thật đồ đạc còn chưa mẹ nhận được cái gì nhiều đã trở ra rồi, khó thật. Ông bạn này phải sa thải rồi. Khỏe thật chứ. This boulder looks mighty heavy, but we might just be able to move it if we combine our efforts. Would anyone care to push? Watch for the hobgoblin! We have no means of exploiting our enemy's weakness. Barbarian nha, đúng không? Kiểu Barbarian đó. Vào đây xem gì đã. Ví dụ mình đi ra chỗ khác. Trong đây còn tiền sẽ lút. One might confidently call that a resounding victory. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves with every battle. Don't know about you, Master, but I'm worn out. Mightn't we have a rest before pressing on? Ok bạn ơi. Xíu nữa. Xíu nữa nha. Để cái hòm rồi. As your pack becomes heavier, so too does your step. Perchance you ought to let a few things go. Having more of these to hand ought serve us well in battle. Let us take care when and how we put them to use. Đủ, cái hang này cũng đủ mấy dương lận. Còn bó biệt kích. Bó biệt kích là cái mẹ gì. Quần bó biệt kích. Chính ra không cần phải đi mua đồ đâu. Đi lút ở mấy cái hầm ngục này đồ nó cũng rớt ra rồi. Đủ. I must confess, naught rattles me quite so much as the unexpected snuffing of my lantern light.
They expect that's a common occurrence in our line of work. Sừng đau đớn. Sừng đau đớn là cái mẹ gì luôn. Hết à? Do mình phải về thành mua cái nhà, xong rồi đút đồ vào đã. Bắt đầu nhiều đồ rồi, mua chỗ chứa. Về nghỉ ngơi thành đã. Tôi đã xem về từng xíu. Đi lên đây xem có gì không, còn gì không. Đây, lối này tiếp. Chỗ này vừa đi rồi, đúng không? Để xem cái đi à, xem biết cấu trúc cái chỗ này nó ra sao thôi. Quặng, đây nhiều quặng, nốt lại nhiều quặng. Vẫn còn quặng này. I'll collect that. You needn't trouble yourself. Chúng ta mới tiền. Đây à? Hòn đá. Vừa lấy chỗ này có cái nhân là vật này bị mệt một xíu nè. Đâu xương mẻ ở đâu ra? Các bạn, ở đây như mình vừa mới nghe thấy tiếng cái gì hấp dẫn lắm. Chúng mình đi chứ. Đi thôi. Dương nhẫn mát mẻ vãi lên. Anh Barbarian này mặc dù khỏe nhưng mà... A hidden path? I suppose there will be monsters lurking beyond it. Pray keep your wits about you. We needn't go barging in. Lối đi ẩn á? Đâu? Cái lối nào nữa đâu? Hết lối đi ẩn rồi. Be on your guard. There are innumerable corners where an enemy might conceal themselves here. We must be ready for anything. Hôm trước đi không thèm nghỉ ngơi nhiều mà. Đây. Đi thử vào, vừa lấy anh giai kia mẹ cứ dẫn đường mình ma thật.
I shall fly to your aid, Master. Rồi. À, quả thuật hỗ trợ để tăng tốc độ. Làm sớm hơn. Đây đúng không? Cái hầm ngục này. Thời gian vẫn trôi mà. Chỗ này. Chỗ này còn hòm này, vừa nãy phải tập trung đánh quái xong rồi tự dưng anh dai mẹ. Tinh thần dũng sĩ, dao găm của hệ kia rồi. Giữ lại, sau này có đệ dùng không, đệ mình chả dùng. This looks as if it would fetch a hefty sum. Whether or not we make the sale is for the Arisen to decide. Đủ, cái này đâu đây? Oh. The presence of a single mage can turn the tide of battle. Allow me to lend my magics to your cause. Đủ. Nhảy ra từ đâu vậy? Leo. Lucia là người bậc 6. Chữa trị hoàn toàn. Niệm nhanh trôi đổi bảo hộ. Nó không ngon lắm. Bỏ qua. Đồ mỏ travel. Đồ một mạch chạy từ quay lại chỗ kia để mà chỗ này tính sau, chỗ này tính sau, nhưng mà đây leo lên được. Về thành đã, về thành chính. Đấy đã, cái kia nó không quy định thời gian, cứ phiêu lưu thôi. Về thành chính sắp xếp lại đã, đội hình đồ đạc đã. Chỗ này cần thiết lắm. The walls are too close for comfort here. Should we encounter trouble, we would be at a disadvantage. Okay, đấy. Let us proceed with caution. Eyes peeled, ears pricked. Là cần còn tích cực cứng nữa đó. Cứng nhưng mình lại yêu cầu là mạnh ạ. Tuyệt vời. Chỗ này chỗ vừa nãy mà. Đây là tầng trên của bên kia. Về thành đã. Đây đấy. Về. Let me get that. Oh. Về.
Về nhà mua cái căn nhà đã, lấy nhà đã, nghỉ ngơi đã. Đủ hòm. I'd wager there's ought to be found here. We ought to take a closer look. Ingredients are plentiful hereabouts. Shall we see if there's ought to be found while we're here? À. Ồ, ai đấy? I know precisely when a curative is needed, Master. You'll never fall in battle so long as I'm around. Đơn giản, thầy thuốc. Level 18 Capcom. Nghề nghiệp. Yeah. 33 cân. Đây thì sao? I am attentive and loyal, and prefer to remain by your side. In battle, I shall follow your lead and prioritize support. Phép thuật. Hướng hướng đại của mình theo hướng phép thuật. Vậy mới được. Hướng đại của mình theo hướng phép thuật rồi. Đủ, vừa mấy. Ba dê nhưng mà chuyên hồi phục. Đánh cơ đâu một người gây đam, hai người gây đam được rồi. Đâu rồi? Ở bên kia nhìn thấy bên này là có hòm đúng không? Have you taken leave of your senses, Arisen? Oh, sorry. Not a foe in sight. I'll take the peace and quiet over a horde of enemies any day. Wow, nhìn đây kìa. Hòm ở bên mỏm này mà. À không, mỏm này ạ. Đây, nhầm mỏm. I learned of a forgotten riftstone in this area during my time beyond the rift. I can take you to it if you like. Tôi đã... Giờ mình... chưa kia muốn xé nứt đấy. Con đường rực lửa. Tuyệt vời. Đi về. Tính tiếp. Cái linh hồn á. Đi farm. Farm nguyên liệu. Farm hòm. Nhiều phết. Đường nào đừng về ta. Ra bên tay phải đừng về. Đủ. Đêm qua đi trong đêm hôm nay. Hang in there, Master. I am coming to assist. Không gặp mấy cái xe bò nhỉ. Chạy về thành phố nhanh. Đủ lác lác ta.
Lượng đồ họa thấp. Chiều chơi vẫn ổn, bình thường. Tối thế lắc lắc. Nha, người không nghỉ ngơi đủ nên chạy tí là đã mệt rồi. Đêm qua vậy là phải nghỉ ngơi, game này phải nghỉ ngơi, không nghỉ cũng được rồi. Hòm người về thành đã, chạy tí nghỉ không rồi nặng, chắc do bị nặng chạy tốn sức. Đi khám phá sau vậy đấy. Hồi sức. Đúng rồi, hồi sức. I'll hold on to this. After all, an ounce of prevention is worth a pound of cure. You are wise indeed to have sought my aid. Từ đã. The enemy is upon us. Arms and guns. We must remain calm and consider our next move. Understood. Vậy đã tính tiếp. Phải thành mua cái nhà. Giờ sa thải ra Barbarian này thôi. We are hard. You got a hankering for something? Đủ. As I recall, we have another matter to attend to in this domain. The decision of which task to prioritize is the Arisen's to make. Từ đã. Đây à, khu dân cư nhà của Mildred đang đâu ta? Rồi khu quý sở tộc đâu nhỉ?
You've come. Glad to see you, friend. So, what say you? Would you care to live here in my absence? Đồng ý Many thôi. thanks, friend. I knew I could count on you. I'll... We will find much better rest in an abode than out in the elements, methinks. Let us make good use of it while we can. We must rest, though the sun is still up. Gửi vào con đường rực lửa. Giảm sát thương nhận từ các đòn đánh lửa. Mũi tên lửa Dorothy còn không bắn mà, mũi tên nổ độc còn không ấy, không dùng mà. Quái thú đuôi thần lằn, lanh quái vật. Xem chủ lích online chưa, để giả lích chết mang tiếng. Răng vàng bị thối giữa, cung thợ săn, thịt động vật để lâu. Mấy cái quặng cho vào trong, cần dùng mấy cho. Ngục lượng lớn máu, thể lực khổng lồ, quý quần bó biệt kích, nhái thật.
cái quả này là trâu, cái bò khô rồi ạ. Lấy ra. Ở đây còn có chức năng là sell item luôn mà. Sell item được lần này. Có 60 vàng á. Thịt động vật để lâu bán được nhiều tiền vậy. Đủ. Lấy ra. Kiếm chất lượng cao nào. Khác hệ là không warrior mà tập vật phẩm trang bị kiếm chất lượng cao, cần kiếm chất lượng nữa. Chịu đưa cho Black Rose trang bị. Thế mà không trang bị được kìa. Tại sao không trang bị được? Má nhỉ. Từ đã đi học phép thuật hay cái gì đấy đã. Cái là vật phẩm trúng độc. Rồi, có sức rồi. Đi là chỗ nhà của đội trưởng không làm gì cả chiếm định. Nhà xác Vermont. Thôi à, đang khu này. Hộ chuột. Nhà thờ bàn tay nhân ái á. Mẹ. Rượu của Water. Khu thương nhân. Xưởng rèn. Bách hóa của Filber. Trạm xe bò phía Bắc. Đã. Khe lứt lớn. Hội bè tôi Vermont. Này, hiệp hội nghề nghiệp. Không đánh dấu được nhỉ. Điểm đánh dấu. Thôi. Đây. Đây là điểm đánh dấu được. Đu gì đây? Rượu. Welcome to the Star Tropic. We serve all manner of fine ales here. Shall I Ui, pour bia you đắt a thế cup? mẹ, 2.000 vàng ạ. Trong khi mình có hai. Sau này còn phải mua nhà nữa. Tiêu hết tiền là giả đấy. Can't you see I'm on duty? Okay. Greetings. Welcome to the guild. Here we conduct all manner of procedures pertaining to vocations. If there is aught I may assist you with, Học trang bị kỹ năng. Đầu DCP. Đạn, nhiều vũ khí. Nghề nghiệp xem nào. Fighter bậc 5 đúng không? Archer Warriors.
Đồ fighter nhưng mà lại là phép thuật à? Khắc nghiệt, đình trệ, kiên định, xúc sắc, trí tuệ. Thôi tôi hãy cận chiến warrior này, nghề nghiệp fighter, kiếm chùy khiên cung. Giáo ở đâu đấy? Đại kiếm búa, pháp trượng, kỹ năng. Ở đây tự game không có giáo à? Nghề nghiệp bậc 5 warrior mage. Hả? Sao không được? Để CP pháp trượng. Hớn hở là cái mẹ gì? Kỹ năng của vũ khí. Mage pháp trượng. Forgive me, but I'm afraid we are not accepting registration for warriors or sorcerers at this time. Tại sao? You see, as we currently have no archer staves or great swords on hand, and we cannot simply purchase more, as the delivery of arms intended for the local armory and other guilds, so regrettably I cannot assist you. Unless, let me see, what else can I tell you of our guild? Đá dịch chuyển, nhân mệnh mẹ. Đồ áo choàng nhà vô địch. Áo choàng nhà, áo nịt quyến rũ ạ. Đồ sức mạnh quân đoàn. Nhẫn nỗ lực. Certain vocations are unavailable at present. Saved, let me see. What else can I tell you of our guild? Trừ khi có mang trang bị cần thiết bên mình á hả? Methinks Roderick will be able to tell you aught of the stuff. He runs the local armory, and we purchase. May fortune smile upon you, sir. Whence might we procure such a thing? Hạn chế kiếm một cây pháp trượng, một thanh đại kiếm đúng không? Người thợ rèn địa phương. Đây, mình quay về nhà là có thôi. Thật là tình cờ mình ạ, vừa có đủ một cây pháp trượng, một cây đại kiếm. Đủ, sao ở dưới này có cái hào nhỉ? À, tầng hầm. Lấy ra trang bị. Sừng đau đớn, pháp trượng đúng không? Trường kiếm. Làm cung á. We'd better. Dây này nó nhiều thế à? Đưa Black Row. Trường kiếm. Pull back. Báo cáo gì? Cây pháp trượng.
Đủ cái trò này mà chơi pháp sư thì còn lag hơn nữa. Good tidings, sir. How fares your retrieval of those plundered weapons? Ồ. Thu hồi số vũ khí bị mất cắp đến đâu rồi? Ồ. Will that be all then? Let me see. What else can I tell you about? Thế thì Always phải a đi pleasure. biết đâu vậy. Thế phải xem đồ giao ra là thế nào đã. Từ từ đã nha anh ra nha. Rồi cất đã. Hóa ra là phải đi tìm đồ mất thì xong rồi trả lại đưa đồ cho để mới đổi nghề nghiệp. Thế thì từ từ cất đi đã. Đâu nhỉ? Nhà đâu rồi? Đây à? Rồi lấy lý do không đủ trang thiết bị. Chứ chẳng. Rồi. Đó, được chưa? Vật phẩm. Đưa bớt. Rồi, đi tìm ông thợ rèn là nhiệm vụ đã. Gather round. Treat your ears to a tale. Aye, got some coin to spare your humble store. Much appreciated. Đủ. What did you think of that story? 'Twas well told and all, but not particularly exciting, eh? I'd heard tell of a beggar doing well for himself, so I came out here to learn his... And by the look of it, he doesn't appear to be making much for his efforts, neither. So where's all his coin coming from, then? Makes a man wonder, it does. Gather round. Treat your ears. Aye, got some coin to spare your humble... What would you of me? I'll have no... Theo dõi người ăn xin à? Gather round. Treat your ears to a tale by a master. I'd heard tell of a beggar doing well for himself, so where's he get his coin, then? Makes a man wonder, it does. Could be he's in... No harm can come of a bit of kindness, I always say. I always have a warm welcome for a customer. Gather round. Treat your ears to a tale by a master storyteller. And should my tale end... Oh, I possess no ill intent, I assure you. I mean, those of other races differ so in design from our own, you see. That's all 'tis, mind, curiosity. And even if I did, it isn't as if I could, no matter how they fascinate me, it isn't to be. Good day, sir. Hoi, friend. Klaus sent word that you've agreed to rescue some of my pilfer... Fair warning. Goblins are behind these ox cart raids. I've since learned from the tell of it. Their lair, pray do be careful. Losing my wares for good would make me sore. But no sack of gold could compare to a fellow life, eh? Hơn xíu đa mà đắt vậy. Kiểm soát. The Goblin's lair? I hope you can reclaim aught from the fiends. 'Twould bring me peace of mind to know someone taught them a lesson at least.
lửa, sức mạnh, khiên tròn. Vậy đã. Gather round. West. Gather round. Treat your ears to a tale by a master storyteller. And should my You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Knowing when to use would be most efficient to make for our nearest... Gather round. Treat your ears to a tale by a master storyteller. Welcome to Bjorn's Armory. And quality is what you need if you want to survive. So before you check the price... Đủ. Rất nhìn dưới vào á. Misers die early. If quality is your concern, you're in the right place. Hope to see you again. Quyền cho cất cái khiên này. Đấy thật. Nhận. Thay bằng cái phải đưa bro trời. Huyền thoại người ăn xin ạ. Cách anh ta kiếm tiền à? Theo dõi mẹ. Người ăn xin à? Hấp dẫn đấy. Xíu đã. Interested in my wares? Nhang tinh thể phân tâm. Tính cách tốt bụng, điềm tĩnh, đơn giản, thẳng thắn. Kính kép mũi. Đủ. Cái này đắt vậy. Best buy what you need, lest you regret. Many thanks. I've a modest talent for spotting materials that can be used to enhance your equipment. Người hái lượng I luôn can mà. even mark them on your map. Bạch. Vấn đề là I am attentive and loyal, and prefer to remain by your side. In battle, I shall... It is a pleasure to meet you. phòng thủ. Một máu. Melina lông ra nhiệm vụ về tôi. Tis a pleasure to meet you. Đánh bại soi lóp nanh nhỏ. Đô. Ây à. Xem nào. You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Knowing when to use curatives is my specialty. Thì thuốc này... Thầy thuốc nhưng mà lại kẻ trộm à? Thuốc gì này?
What does the bow prevail where the blade cannot? Thuốc này, thuốc búa, thuốc Pray đại gì? Leave the finding of equipment enhancing materials to me, Master. I shall sniff them out and mark them on your... Đủ. Ngon. Cái này được, cái này được, cái này được. Chỉ số đúng mới rồi đấy. Warrior quét ngang, trẻ đá tộc sĩ phá vỡ bầu trời, khiêu khích, chém lui, chém tới gì đấy, chém trên không uy lực, cứng cáp. Ở đây tác dụng của mẹ ông thầy thuốc kia. Map. Rồi. Bao nhiêu? Ui, đồ free ạ. Ngon này, ngon này, ngon này. Very well. I shall lend you my aid. You do seem to be in need of it. Quất ngã. Thầy thuốc. A grand adventure awaits us. I just know it. Đủ. I am a fighter by trade. Hẹn người Send chơi me to châu the Á. vanguard. Where I'm... I pray my efforts aid your cause. Milk. I know precisely when a curative is needed, Master. You'll never... Archer. fall in... Không, Archer vẫn chưa. Ôi dạ, năm này đúng nhỉ? Đây đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. I am a fighter by trade. Send me to the... Đúng rồi. Vanguard. Thì cũng được, uy lực quật ngã, kháng quật ngã. Sức mạnh đòn chém. Đủ, trọng lượng tối đa được 53 cân ạ. Đủ, được. Xem nào. Thuê thay cho đủ. Con này được 2001 lượt thích à, chứng tỏ là đến lúc thợ khắc chữ tiên đúng không? Đến lúc bạn đi rồi. Quà đúng không? Quà. Cái bình minh. I dare say, I've accomplished a few feats to be proud I of. hope I can count on you in a scrape. Thế là sao? Trông cậy vào mình lúc nguy cấp. You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Trạng thái xem nào. Đủ, con đệ của mình mẹ đúng kiểu. Đủ. Nó sẽ cơ bản là như thế. API này à. Bề tôi độc quyền. Bề tôi độc quyền.
Yoshi. Pleased to make your acquaintance. Có thì ngon. Không có gì gọi là bề tôi ở khe nứt. À, bề tôi ở khe nứt là sao? Bề tôi độc quyền là thế mịn rồi nhỉ? Đủ. Are you certain you're happy to have me along? Là sao nhỉ? Bề tôi độc quyền. Leave the finding of equipment-enhancing materials to me, Master. I shall sniff them out and mark them on your map. Thảo dược trái cây. Nhiệm vụ. Ready to tackle today's adventures, Arisen? I'm full of vim myself. Quên không nhìn lúc ban đầu. Quả thảo dược trái cây này là gì rồi? I've just remembered a curious rumor I overheard once. Seems there's an illness pawns can catch beyond the rift that has devastating consequences for those around them. Worse still, the pawn never knows they're sick. They just become restless and flippant and won't heed the Arisen. Huyền thoại người ăn xin hạn chế nghề nghiệp. Mang pháp trượng và đại kiếm đến cho bang hội à? Indeed. Well, we shall have to remain watchful, lest one of our company should start showing signs of this sickness. Chỗ bên này. Tell is, Vermund was once a beast-ridden kingdom. Fascinating. Indeed, though it is not widely known among the common folk. Greetings. You seek guidance, do you not? You need only make a worthy offering in exchange. I have seen your path. May these words
You've my gratitude. If the way forward is shrouded to you, it is lovely to see you. Can't make a living if I get myself injured. I'm in no hurry to leave. Thuốc thang ha. Đủ, thảo dược trái cây. Được luôn. Thảo dược trái cây đưa cho em người mới. I've a knack for gathering items, and am ever on the hunt for new finds. I'll gladly try out any useful mechanisms I espy. My master from beyond the rift seeks that very item. I can hardly wait to report back. Cụ cắm trại cao cấp. Tốt các bộ phận tấn công của quái vật, dễ bị sập nếu bị quái vật tấn công ạ. Cảm giác nó cứ lỗ lỗ. Rồi. Đây. Aught you need of me? Good tidings, sir. How fares your retrieval of those plundered weapons? Có pháp trượng cho anh. Oh-ho! You have most excellent. You may now change your However, if you wish to register as a warrior in... Có đại kiếm Good cho anh tidings, đây. sir. How fares your retrieval of those plundered weapons? Có đại kiếm luôn nha. Marvelous. You have acquired both and you may now change your vocation as desired. What's more, I bear glad tidings. 'Twould seem our arms shortage is at an end. I dare say the... Đùa mình à? Nó lấy trang bị của mình xong nó cấp cho mình. Have you business with the guild, sir? I should be glad to assist you. Thay đổi nghề nghiệp. Fighter. Archer. Không cần Archer nữa. Warrior. Đâu ra xem mẹ giáo là mục nào đấy. Không lấy giáo. Nghỉ nha. Sao chim nghỉ đến đây kết thúc thôi các bạn ơi.